Trong Thế chiến thứ hai đã có nhiều khám phá quan trọng đã được thực hiện. Những khám phá này đã giúp chúng ta hiểu rõ hơn về cuộc chiến và những hậu quả của nó. Trong video này, chúng ta sẽ tiếp tục xem xét 3 khám phá quan trọng tiếp theo. Xin chào mừng quý vị và các bạn đến với kênh YouTube của chúng tôi. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau tiếp tục khám phá những bí ẩn lịch sử trong tập 2 video này. Đó là 3 khám phá quan trọng tiếp theo về Thế chiến thứ hai. Chúng ta sẽ xem xét chúng và cách chúng đã giúp chúng ta hiểu rõ hơn về cuộc chiến. Khám phá 4. Phòng hổ phách và sự hồi sinh. Thưa quý vị và các bạn, phòng hổ phách thường được coi là kỳ quan thứ 8 của thế giới, là một kiệt tác nghệ thuật baroque được chế tác chủ yếu từ vàng hổ phách và đá quý, được tạo ra vào thế kỷ 18, được trưng bày tại cung điện Catherine ở Saint Petersburg, Nga. Đây là một tác phẩm nghệ thuật vô cùng tinh xảo với các bức tường được trang trí bằng những tấm hổ phách khổng lồ được gắn kết với nhau bằng những chiếc đinh vàng. Căn phòng hổ phách là món quà của vua Phổ tặng Peter Đại Đế vào năm 1716. Qua nhiều năm, nó đã trở thành biểu tượng cho sự sang trọng và nghệ thuật của Nga. Năm 1941, trong Thế chiến thứ hai, phòng hổ phách đã bị quân Đức Quốc xã tháo dỡ và mang đi. Sau đó, nó bị thất lạc và không ai biết số phận của nó. Đây là một bí ẩn lâu dài của thời đại. Một số người tin rằng nó đã bị phá hủy trong các vụ đánh bom của quân đồng minh. Những người khác cho rằng nó có thể đã được giấu ở một địa điểm bí mật. Căn phòng vẫn còn mất tích cho đến ngày nay. Một số cuộc thám hiểm đã được tiến hành trong suốt nửa sau của thế kỷ 20 để khám phá các hầm mỏ và lâu đài, nơi phòng hổ phách có thể đã được cất giấu, nhưng vẫn không tìm thấy dấu vết rõ ràng nào. Tuy nhiên, câu chuyện về phòng hổ phách đã có một bước ngoặt đáng chú ý khi quyết định tái tạo lại kiệt tác đã mất này được đưa ra. Năm 1998, chính phủ Nga và Đức cùng với các nhà tài trợ tư nhân đã bắt tay vào dự án khôi phục lại phòng hổ phách. Dự án này được thực hiện bởi các nghệ nhân và chuyên gia hàng đầu từ hai nước. Quá trình khôi phục diễn ra trong hơn 20 năm với tổng chi phí hơn 11 triệu đô la. Phòng hổ phách phục chế được khánh thành vào năm 2003 tại cung điện Catherine, nơi du khách một lần nữa ngỡ ngàng trước vẻ đẹp quý phái, tráng lệ và bí ẩn của nó. Đây là một sự kiện quan trọng đối với cả Nga và Đức. Nó được xem là một biểu tượng của sự hợp tác và hòa bình giữa hai nước. Tuy thế, căn phòng hổ phách ban đầu tiếp tục triều người các nhà sử học, những người săn tìm kho báu, cũng như những người đam mê nghệ thuật. Những tin đồn và tuyên bố nhìn thấy phòng hổ phách vẫn cứ lan truyền, khiến truyền thuyết về căn phòng hổ phách vẫn đầy sức sống, bất chấp sự mất mát của bản gốc. Phòng hổ phách là một kiệt tác nghệ thuật vô giá,
Câu chuyện khôi phục lại căn phòng này là một minh chứng cho sức mạnh của con người trong việc bảo tồn di sản văn hóa, bất chấp sự tàn phá thô bạo, dốt nát và phi nhân tính của chiến tranh. Khám phá 5. Máy bay Spitfire được chôn ở Miến Điện. Máy bay Spitfire chôn ở Miến Điện là một câu chuyện bí ẩn và hấp dẫn về những chiếc máy bay chiến đấu Anh được cho là đã bị chôn vùi ở Miến Điện trong Thế chiến thứ hai. Spitfire là một máy bay chiến đấu một chỗ ngồi của Anh. Nó đã đóng một vai trò quan trọng trong Thế chiến thứ hai, đặc biệt là trong các trận chiến nước Anh. Thiết kế hợp lý và hiệu suất vượt trội của nó đã khiến nó trở thành biểu tượng cho sự kiên cường và sức mạnh công nghệ của người Anh. Tuy nhiên, không phải tất cả các máy bay chiến đấu đều kết thúc nhiệm vụ của mình trong một trận chiến. Theo những lời kể trực tiếp của binh lính và nhân viên, những chiếc máy bay chiến đấu Anh hoàn toàn mới, chưa được lắp ráp, đã được chôn cất ở Miến Điện trong Thế chiến thứ hai. Lý do của việc chôn cất này vẫn còn chưa rõ ràng, nhưng trong một số giả thuyết cho rằng nó có thể là do nhu cầu hậu cần căng thẳng hoặc lo ngại về việc máy bay bị rơi vào tay kẻ thù. Quả thật, đây là một quyết định độc lạ. Chi tiết hơn nữa, huyền thoại kể rằng các máy bay chiến đấu được chôn trong các thùng lớn hẳn hoi. Câu chuyện về những chiếc máy bay chiến đấu bị chôn vùi ở Miến Điện đã thu hút sự chú ý và trí tưởng tượng của những người đam mê hàng không, các nhà sử học, những người tò mò trong nhiều thập kỷ. Một số cuộc tìm kiếm đã được tiến hành trong suốt nửa sau của thế kỷ 20, nhưng không tìm thấy dấu vết rõ ràng nào của những chiếc máy bay này. Vào năm 2012, một nỗ lực đáng kể để khai quật những máy bay chiến đấu đã bắt đầu được thực hiện bởi một nông dân người Anh và cũng là người đam mê hàng không David Gundan, với sự hỗ trợ của chính phủ Miến Điện và các nhà đầu tư tư nhân. Các cuộc khai quật đã được thực hiện tại sân bay quốc tế Yangon và các địa điểm khác, nơi được cho là có máy bay chôn cất. Quả thật, họ có phát hiện ra một số bằng chứng về sự tồn tại của những chiếc máy bay chiến đấu. Đó là các mảnh vỡ máy bay, đạn dược và các thiết bị khác. Tuy nhiên, không có xác máy bay nào được tìm thấy. Cuộc tìm kiếm máy bay chiến đấu Spitfire ở Miến Điện đã gặp phải một số thách thức và tranh cãi. Các cuộc khảo sát địa vật lý mang lại kết quả không nhất quán, và hồ sơ lịch sử thường mơ hồ hoặc mâu thuẫn. Các nhà phê bình đặt câu hỏi về tính hợp lý của các tuyên bố, và một số chuyên gia lập luận rằng việc chôn cất những máy bay chiến đấu không bao giờ xảy ra. Mặc dù không có bằng chứng xác thực nào về sự tồn tại của những chiếc máy bay chiến đấu Spitfire bị chôn vùi ở Miến Điện, nhưng câu chuyện này vẫn tiếp tục thu hút sự quan tâm của nhiều người. Câu chuyện này là một minh chứng về sự hấp dẫn của lịch sử và những bí ẩn chưa được giải đáp.
phá 6. Kho báu Yamashita. Kho báu Yamashita là tên gọi chung cho những kho vàng, bạc, kim cương, đồ trang sức, nghệ thuật và các hiện vật có giá trị khác mà quân đội Nhật Bản đã tàn phá, dò dét và cướp bóc được từ các nước châu Á trong thời kỳ Đệ Nhị Thế Chiến. Tổng giá trị của kho báu Yamashita ước tính lên tới hàng tỷ đô la. Tướng Yamashita Tomoyuki, người chỉ huy quân đội Nhật ở Đông Nam Á, đã được giao nhiệm vụ cất giấu kho báu khổng lồ này ở nhiều nơi khác nhau để tránh bị quân đồng minh tịch thu như Philippines, Singapore, Indonesia và Việt Nam. Tuy nhiên, sau khi Nhật Bản đầu hàng quân đồng minh vào năm 1945, vị trí của những kho báu này đã bị mất tích. Tướng Yamashita đã bị bắt và đã bị xử tử vào năm 1946, nhưng ông chưa bao giờ tiết lộ vị trí của kho báu. Kể từ khi kết thúc Thế chiến II, đã có nhiều cuộc tìm kiếm kho báu Yamashita. Một trong những địa điểm nổi tiếng được cho là có kho báu Yamashita là núi Tàu ở Bình Thuận, Việt Nam. Nơi đây đã thu hút nhiều thợ săn kho báu trong và ngoài nước, nhưng chưa ai tìm thấy được dấu vết chắc chắn nào. Một trong những cuộc tìm kiếm kho báu Yamashita nổi tiếng nhất được thực hiện bởi một người đàn ông tên là Joelio Rosset. Rosset tuyên bố đã tìm thấy kho báu Yamashita vào năm 1971 trong một hang động ở tỉnh Nueva Ecija, Philippines. Ông tuyên bố rằng kho báu này bao gồm vàng, bạc, kim cương và các hiện vật có giá trị khác, với tổng giá trị ước tính lên tới 10 tỷ đô la. Tuy nhiên, tuyên bố của Rosset đã bị nghi ngờ bởi nhiều người và không có bằng chứng nào xác thực để chứng minh cho tuyên bố của ông. Thêm một bất ngờ nữa, đó là chính phủ Philippines năm 1971 đã tạo nên một sự chú ý toàn cầu khi họ tuyên bố rằng họ đã tìm thấy một phần của kho báu Yamashita. Có thật vậy không? Cuối những năm 1960 và đầu những năm 1970, thông tin về kho báu Yamashita trở nên phổ biến và đã dẫn đến cuộc săn tìm kho báu rộ lên ở Philippines. Cuối cùng, vào năm 1971, chính phủ Philippines thông báo rằng họ đã tìm thấy một phần kho báu Yamashita. Tuyên bố này đã thu hút sự chú ý của truyền thông quốc tế và những người đam mê cuộc săn tìm kho báu trên khắp thế giới. Tuy nhiên, nhiều vấn đề phức tạp đã nảy sinh sau tuyên bố này. Đầu tiên, không có chứng cứ cụ thể về sự tồn tại của kho báu Yamashita, và quá trình tìm kiếm kho báu đã gặp nhiều khó khăn do vùng đất rừng rậm và sự khó khăn trong việc xác định vị trí chính xác của kho báu. Thứ hai, có nhiều cuộc tranh cãi về việc chính phủ Philippines có thật sự tìm thấy kho báu hay không, hay tuyên bố này chỉ là một chiêu trò nhằm quảng cáo và lôi kéo du khách. Mặc dù vậy, tuyên bố của chính phủ Philippines năm 1971
đã trở thành một phần của huyền thoại và tiếp tục làm nổi bật cuộc tìm kiếm kho báu này trong nhiều thập kỷ sau đó. Cuộc tìm kiếm kho báu Yamashita đã gặp phải một số thách thức và tranh cãi. Thách thức đầu tiên là vị trí của kho báu vẫn còn là một bí ẩn. Một thách thức khác là việc tìm kiếm kho báu này có thể gây nguy hiểm, vì nhiều khu vực được cho là nơi cất giấu kho báu này là những khu vực hẻo lánh và khó tiếp cận. Ngoài ra, việc tìm kiếm kho báu Yamashita cũng đã dẫn đến một số tranh cãi. Một số người tin rằng kho báu này không tồn tại, quyền sở hữu của chúng cũng không rõ ràng. Nếu tìm thấy kho báu, có thể xảy ra tranh chấp giữa các cá nhân, tổ chức, quốc gia liên quan. Mặt khác, việc đào bới có thể gây hại cho môi trường và di sản văn hóa địa phương. Ngoài ra, có ý kiến cho rằng những người tìm kiếm chỉ đang lừa đảo để kiếm tiền. Kho báu Yamashita không chỉ có giá trị vật chất mà còn có ý nghĩa lịch sử và văn hóa. Chúng là những minh chứng cho sự tàn bạo và phi nhân tính của chiến tranh, cũng như cho sự khát vọng và lòng tham của con người. Chúng cũng là những di sản của các dân tộc và quốc gia đã bị Nhật Bản xâm lược và cướp phá. Việc tôn trọng và bảo vệ những kho báu này là trách nhiệm của tất cả chúng ta. Câu chuyện này là một minh chứng về sự hấp dẫn của lịch sử và những bí ẩn chưa được giải đáp. Nếu các bạn thích thú với chuyến hành trình về quá khứ này thì đừng quên nhấn like, nhấn nút đăng ký miễn phí để biết thêm những câu chuyện lịch sử đáng kinh ngạc và rung chuông thông báo để không bỏ lỡ những khám phá lịch sử tiếp theo của chúng tôi. Cho đến lúc đó, hãy luôn tò mò nhé. Cảm ơn quý vị và các bạn đã trở thành một phần của kênh chúng tôi, và chúng tôi sẽ gặp lại quý vị và các bạn trong tập 3 tiếp theo.